sau uống nước. Tôi cũng không muốn đi tìm ông làm gì đâu. Nhưng mà ông có biết là cái việc ông lên đây trọ ấy, vợ con của ông đi tìm ông khắp nơi không? Không biết đâu. Nhưng mà bọn mình đi thì chẳng biết bà lại suy nghĩ như thế nào lại phải đi tìm mình. Ông phải suy nghĩ rất là nhiều. Nhưng mà ông hành xử như thế liệu có hợp lý hay không? Trong khi đấy, bây giờ ông ly dị. Vậy còn hai con nữa thì sao? Trước đây tôi đã không có sự quan tâm của ông rồi. Bây giờ lớn rồi, tôi cũng đã chịu đựng đủ rồi. Mà bây giờ ông còn bản thân ông lại ly dị để cho hai đứa con của ông nữa lại chịu cảnh như tôi ngày trước à? Không ăn còn đuổi nhau ra đây làm cái gì? Trời còn sắp mưa đấy chứ. Từ kia đến xì. Trời này. Nốt làm không chịu không làm nữa. Chứ sao chưa thấy về nhỉ? Về lấy xe đi sắp khắc không? Chú Giáp ở nhà ấy, hay là gọi xe chú Giáp đi cũng được. Anh chắc có việc đi rồi chưa về ấy. Chẳng biết là ông Hiền ông trọ ở đâu nữa. Thì cũng đi hỏi 4-5 phòng trọ rồi. Không ai thấy ông ở đây cả. Hay là ông trọ ở xóm dưới nhỉ? Đi tìm nhiều rồi. Bây giờ không gặp ông này cũng không được. Chẳng biết là trong đầu ông đang nghĩ cái gì nữa. Những cái chuyện đâu đâu đi. Ông về ông ly dị với vợ. Chẳng biết là ông có nghĩ hay không. Cố để tìm gặp ông để nói chuyện mới được.
xuống ở tuổi con thì không ở mẹ, xuống đuổi không cho ở đấy, mà lên đây ở thì cảm thấy trống vắng, thiếu thốn, một mình thui thủi ở một cái phòng trọ thì chẳng biết làm gì. Bây giờ công việc thì giao cho các con làm, mình cũng chẳng thấy yên lòng. Mà công việc riêng của mình cũng chưa đâu vào đâu, cứ giải quyết làm việc này nó lại tung rối mù lên. Mình chẳng biết làm cái gì, làm cái gì cũng bị cản trở, làm cái gì cũng bị các bà theo dõi, trách móc theo sau, ngăn cản. Đầu óc rối tung mù, không biết làm cái gì được. Bố con chỉ mong con trai của bố là bố gọi nhận mình thôi, cũng nhận. Bây giờ cho mình già rồi, không làm được gì rồi, về nó cũng sợ sau này phải chăm sóc phụ dưỡng không, hay làm sao mà nó không nhận. Còn mình dùng là lúc mình cần thì chẳng có, mình ra ngoài quán xem có cái gì mua một hai thứ.
phòng bây giờ con vào phòng uống nước. Ngồi đây con, uống một quạt. Ở trong phòng nghỉ này thì cũng chẳng có cốc đấy, con uống thẳng nước. Thế là từ hôm trước ấy, ông ra khỏi nhà tôi thì ông liên hệ ở Vâng, bố ở thôi nữa. Cái phòng trọ này nó cũng xa đường, yên tĩnh. Cái phòng yên tĩnh nữa ở để cho nó đỡ ồn ào đỡ ấy. Nhưng mà về đây nói thẳng, ngủ nó cũng chẳng toàn rất nhiều cái công việc nữa. Phải suy nghĩ nên đầu óc rối bời lên, ngủ chẳng ngon giấc, ăn chẳng ngon. Thế hôm nay bố hỏi bảo con đi đâu, con bảo đi tìm bố thì sao lại phải đi tìm bố, lý do gì mà con phải đặt cho đi tìm bố làm gì? tôi cũng không muốn đi tìm ông làm gì đâu, nhưng mà ông có biết là cái việc ông lên trọ ấy, vợ con của ông đi tìm ông khắp nơi không? Hơn nữa vợ của ông ấy còn phải xuống đến tận nhà tôi đang ở kìa, nói lên nói xuống. Thế là bà ấy xuống tận nhà con để tìm bố á? Đúng rồi. Hơn nữa còn nói rất là nhiều chuyện. Thế là bố cũng không biết đâu. Nhưng mà hỏi mình đi thì chẳng biết bà lại suy nghĩ như thế nào là phải đi tìm mình. Lúc bố về nhà thì mặt cũng cứ hầm suốt ngày, nói thế này thế nọ, nói toàn về chuyện giữa bố con mình về tài sản, nên bố cảm thấy buồn chán thì bố đi thôi. Ông Nguyện ạ, tôi không muốn nói ông đâu, nhưng mà trước khi ông làm cái gì ông hãy suy nghĩ của tôi cái. Trước đây thì tôi cũng nói rồi đấy, bỏ mẹ con tôi đi 20 mấy năm, xong rồi bây giờ ông quay về ông đòi nhận tôi. Và cái khoảng thời gian đấy thì ông biết mẹ con tôi sống như nào rồi đấy, khổ sở thiếu thốn tình cảm. Thế mà bây giờ ông đi lấy vợ mới rồi, có con riêng rồi, mà tại sao ông lại làm những cái hành động như thế? Ông có biết bà Tuyết bà xuống nhà bà nói chuyện gì đấy? Tại sao ông lại suy nghĩ như thế? Bây giờ ông có thêm 2 con nữa rồi, vợ con ông đang sống vui vẻ với nhau, tại sao ông lại nghĩ những chuyện ly dị? Mà sau đấy thì ông đi xuống tìm tôi để mà xin ở nhờ. Trong khi đấy mẹ tôi đuổi ông ra khỏi nhà rồi, ông không ở, ông lại ông không về nhà, và ông lại lên đây ở như này. Thế là bà ấy xuống nhà con tìm bố và cũng kể hết mọi câu chuyện đầu tiên cho con nghe được. Con nó là về cái việc hiện tại của bố chỉ biết làm gì. Việc bố với con, nhận con, đó là một chuyện. Con cũng chưa nhận bố, chưa gọi bố. Vậy thì cái đấy cũng là cái bố đang suy nghĩ và nên phải làm. Thứ hai nữa về cái cổ phần công ty, bố để cho con 50%, cái việc này làm cũng chưa xong. Đây là về cô ta cũng suốt ngày trách móc bố và đem tài sản đi cho hai mẹ con. Nên bố bỏ tiền cũng đem cho con, còn bố cũng nói rồi đưa cho con có nhận đâu, tiền con không nhận, muốn giúp một cái gì cho con để bù đắp những cái ngày mà bố bỏ rơi hai mẹ con thì con cũng không nhận. Nhưng mà về đến nhà cô ta cứ suốt
suốt ngày nói xong chửi bố về cái nội dung đấy là con riêng này, về nội dung công ty, về nội dung tài sản này, nên bố đau đầu, bố chán thì không biết nghĩ làm sao thì thôi. Cũng lời ra là tiếng vào nói đến cái việc phải chia tay nhau, thì là trong lúc nóng nên bố cũng bảo thôi quyết chia tay, làm đơn ý để ly dị. Xong bố lúc ấy nóng này bố cũng chẳng biết làm gì, thôi bố sẽ xách cái quần áo của bố đi ra khỏi nhà để cho nó khỏi gặp mặt nhau, để khỏi chạm trán nhau, để xảy ra cái việc cãi vã thì bố không muốn đâu. Nên bố mới bỏ xuống với con, người xuống mẹ con cũng không cho bố ở đấy, nên là bố bảo thôi để trước mắt cứ đi tìm nhà nghỉ ở, cái voi chẳng xấu mặt nào nên bỏ đi ở nhà nghỉ cho nó yên tĩnh. Tôi hiểu cái tâm trạng của ông phải suy nghĩ rất là nhiều, nhưng mà ông hành xử như thế liệu có hợp lý hay không? Trong khi đấy bây giờ ông ly dị, vậy còn hai con nữa thì sao? Trước đây tôi đã không có sự quan tâm của ông rồi, bây giờ lớn rồi tôi cũng đã chịu đựng đủ rồi, mà bây giờ ông còn bản thân ông lại ly dị để cho hai đứa con của ông nữa lại chịu cảnh như tôi ngày trước à? Ông có suy nghĩ không? Tại sao mọi chuyện lại đi đến mức độ này? Ông phải suy nghĩ. Có chuyện gì tại sao hai vợ chồng không ngồi lại nói chuyện với nhau đàng hoàng đi? Con ạ, nói thẳng con bảo bố là hành xử như thế cũng phải thôi. Mình phải suy nghĩ chín chắn trước khi mọi việc mình làm, để khỏi với mọi người. Tuy nhiên lúc ấy bố cũng nóng, luôn bảo ly dị thì ly dị, nên tài sản bố chẳng cần một cái gì nữa, nhà cửa bố chẳng cần, sẵn sàng bố bỏ đi vì con. Đến lúc bây giờ tôi bỏ đi thật rồi, làm đơn ly dị rồi thì cô đấy mới quan tâm, mới nghĩ lại, mới lại đi tìm bố. Bây giờ đi theo con thì bố phải làm như thế nào? Việc đấy là quyết định của ông, nhưng theo như tôi thì ông nên quay lại nói chuyện với vợ đi. Ông đừng có làm những cái hành động như thế nữa, đừng để cho hai đứa em con của ông lại thiếu sự quan tâm của bố, một người bố nữa, một người cha nữa. Hơn nữa, ông có biết không, những cái hành động của ông bây giờ đang làm ảnh hưởng đến bản thân tôi đây này. Chỉ vì tôi mà gia đình ông đang yên ấm, mà bây giờ xảy ra cơ sự là hai người ly dị, hai đứa con thì thiếu tình thương của cha, gia đình đang hạnh phúc, bây giờ bảo ly dị. Ông thấy như thế làm sao mà được? Ông cứ suy nghĩ đi. Nói thẳng cái việc ly dị thì lúc nóng thì cũng bảo ly dị với Khôi thôi, còn cái việc về các con thì bố cũng sắp xếp hết rồi, cũng vẫn quan tâm như nhau. Cổ phần tài sản thì cũng chia đều cho ba anh em con hết, chứ bố không lấy hết, không bỏ rơi đứa nào hết. Ông đừng có lúc nào ông cũng lôi cái tài sản của ông ra. Nhiều khi con người ấy, người ta chỉ quan tâm đến cái tình cảm thôi. Nếu như ngày xưa không phải chỉ vì những cái tài sản hay tiền nong thì ông ở lại với hai mẹ con tôi, dù khó khăn đến mấy gia đình vẫn vui, chứ không phải là chỉ vì đi ra ngoài kiếm đồng tiền đâu. Tôi biết ngày xưa khó khăn hơn bây giờ rất là nhiều. Tôi chỉ đến đây và nói chuyện với ông như vậy thôi, còn quyền quyết định ấy vẫn là ở ông thôi. Nhưng mà tốt nhất ông nên về nói chuyện với vợ con của ông đi, chứ để như này không ổn đâu. Nó không những ảnh hưởng đến cuộc sống gia đình ông, vợ con ông, mà còn ảnh hưởng đến tôi nữa. Thôi ông cứ nghĩ đi, tôi đi về đây. Con ở lại nữa, chơi với bố thêm tí nữa. Ông cứ suy nghĩ đi, những lời tôi nói có đúng hay không.
chắc không quay, không thể nói chuyện được với nhau, nhìn cái mặt nhau thì lại nóng nảy lên, lại cãi vã nhau rồi, chắc bàn chuyện gì được. Bây giờ cái nó có tâm lên con gái lên tâm sự, thì hôm nay cũng này chắc nó cũng đi học về, nó ở nhà gọi lên bố con tâm sự hỏi han, không tí nó về đến nhà nó không thấy bố mẹ, thì cứ suốt ngày lấy xe đi tìm, cứ sợ nó lo. Bây giờ gọi điện thì biết là mình ở chỗ này, mình trọ ở bên này, và nó lên bố con nói chuyện. Alo, tao là con đi học về nhà chưa? Con ở nhà hơi gì? Muốn là có sự chuyện nên là bố thuê nhà trọ ở trên này. Bố muốn tâm sự với con không bận, không bận một tí nữa là cho bố gửi cái định vị qua Zalo nhé, gửi vị trí ấy. Ở trong con vào Zalo con cứ theo định vị mà lên với bố, rồi xong bố có ra đón. Rồi, thế con chuẩn bị lên nhé. Rồi, chào con. Khi nó lên tìm không thấy, ta được đứng đón thôi. Nặng quá. May là còn mượn được xe cứu rác ấy, không vác nổi cái bao xuống lấy sát ấy. Nó cứu mãi.
bản nước. Về rồi à? Em lấy hoa ra anh bổ ở đây. Sao hôm nay ra là mới về? Việc bận lắm anh. Tập tí việc đấy. Có này. Em sắp sắp về. Mà em gửi đi á? Thì em lên nhà chú Giáp mượn xe, nhưng mà về đến đây thì chú bảo là có việc cần xe nên là em cũng để trên đấy cho chú luôn. Chú về. Đợi anh lấy xe về rồi đi. Lúc đấy em cũng trời sắp mưa ấy. Em tranh thủ luôn. Sớm thì em đi sát luôn. Mình sắp khóc này anh cứ tưởng là trời mưa to lắm. Không mưa đâu. Trời thời tiết này có gió. Nó cắt đi. Ui giời, cái quần. Sao hôm nay về muộn đấy? Anh đi làm về xong rồi con gặp ông Hiền ấy. Em thì thấy anh Hiền ở đâu ấy? Ông đang ở một nhà trọ em, mã tống trên cơ. Em đi thuê nhà trọ á? Ừ. Có nhà không ở, thuê nhà trọ ông này hay thật đấy nhỉ? Ừ, hay gì nữa em, thì em không biết đấy. Hai vợ chồng cãi vã nhau xong rồi luôn. Bây giờ ông cũng ra ngoài ở, cũng chẳng biết là ông suy nghĩ làm sao nữa. Ông cũng quên hết cái rồi, chẳng biết là có đi về hay không nữa. Ông cứ nghĩ sao chứ, giờ còn 2 đứa con của ông nữa, rồi còn nhỏ. Nhưng mà không biết là ông đang nghĩ cái gì ấy. Nhà có, cơ nghiệp thì có, lại đi thuê phòng trọ ở. Sao như thế có được không? Bây giờ mà ông cứ như thế, không khác gì ra lại bảo anh cái này cái kia. Thì đấy, anh cũng suy nghĩ như thế, nên là anh mới khuyên ông ấy là về nhà đi, nói chuyện lại với vợ với con đi. Dù sao thì cũng chung sống với nhau bao nhiêu năm rồi, chứ đâu phải trẻ con đâu mà nói giận nhau một chốc một lát là bây giờ một cái là đòi chia tay như thế đâu. Con cái thì cũng lớn rồi, phải biết ông suy nghĩ cái gì nữa. Bây giờ là ông với vợ của ông mà nhất quyết ly dị thì kiểu gì người ta lại nói anh là vì anh mà người ta lại xảy ra cơ sự như thế. Mà nói đi cũng phải nói lại. Bao nhiêu chuyện cũng là do ông ấy gây ra chứ. Anh thì có làm gì đâu. Sao mà nói là do anh được. Ai hiểu thì người ta sẽ nghĩ khác, còn những người không hiểu thì người ta chỉ nhìn vào khía cạnh mà thì sự xuất hiện của anh mà gia đình người ta tan nát vậy thôi. Người ngoài nói thì em không sợ. Em chỉ sợ là cái tâm nó không hiểu chuyện ấy, nó sẽ trách anh thôi. Mình cũng chẳng biết phải làm sao nữa. Hôm nay anh cũng nói chuyện rồi, nói rõ rồi. Mong sao là ông ấy về cũng nói chuyện lại với vợ với con đi.
hai đứa nhà không có tội gì cả. Anh hiểu cái cảm giác mà ngày xưa anh thiếu tình cảm của bố. Bây giờ cả hai em cũng như vậy. Thì anh suy nghĩ là anh lại là người có lỗi quá. Như anh thì không làm sao. Vì anh đã từ nhỏ anh không có tình cảm của bố rồi. Hai mươi mấy năm nay thì giờ anh cũng thích nguôi lại, không còn gì nữa. Em bé Tâm thì khác. Em đã từ nhỏ có tình thương của bố của mẹ, bây giờ đột nhiên mà không có. Anh đừng nghĩ cho chuyện gia đình người ta nữa. Tốt nhất là mình nghĩ sáng lên đây. Việc của nhà ông ấy thì cho ông ấy giải quyết. Mong sao là ông ấy tự giải quyết cho xong. Bây giờ em chỉ mong là gia đình ông ấy không xuống làm phiền vợ chồng mình nữa. Đừng có đến gặp mẹ Ngẩm nữa. Đừng cho mẹ Ngẩm phiền lòng nữa. Em chỉ cần như thế là đủ. Anh cũng hy vọng là như thế em ạ. Chứ dạo gần đây ấy, cứ xảy ra hết chuyện nọ đến chuyện kia, anh cũng đau đầu lắm. Mình quên những chuyện đó quên rồi.